Xin chào các bạn, đây là Nancy. Hôm nay Nancy muốn chia sẻ thêm về quan điểm sống của người Tây và người Việt về tiền. Bao gian nan lầm than, khó khăn thử thách cho ta lớn dần. Vấp ngã không làm ta chùn chân, luôn mạnh mẽ đứng lên. Thứ nhất là có 5 cái yếu tố mà Nancy thấy là rất là quan trọng về quan niệm sống về tiền giữa người Việt với người Tây như thế nào. Thì nếu mà các bạn hiểu được thì lúc làm vợ chồng với nhau không có bị xích mích nhiều. Về tiền rất là sòng phẳng. Nếu mà mời bạn đi cà phê hay là đi ăn nhà hàng gì đó, ăn xong xuôi thì mình tự túc đi ha, là mình biết là mình phải trả cái nửa của mình. Thì đó là trừ khi nào mà họ mời, họ nói là hôm nay họ trả tiền dùm họ sẽ bao hôm nay họ sẽ bao thì họ sẽ trả tiền cho mình, còn không là cái nhất định là tiền ai nấy trả ha, rồi mình ăn cái gì mình tự trả đó. Cái thứ hai là về nợ, có nghĩa là nếu mà mình đã thân với cái người bạn của mình hay là người chồng của mình đó, có nghĩa là mình thân trong nhà, người thân trong nhà đó, mà ba má của mình muốn mượn tiền hoặc là anh chị em gì đó muốn mượn tiền của chồng của mình, chồng của mình là người Tây mà giàu có, thì cái cách mượn tiền đó là nó rất là phức tạp. Đối với người Việt của mình nhiều khi là một cái sỉ nhục, nhưng mà không, đối với người Tây là rất là sòng phẳng ha. Là khi mà họ cho mình mượn tiền là họ phải bắt mình ký giấy, là cái giấy là mượn bao nhiêu, tên gì, và nói chung là phải có cái giấy nợ đàng hoàng thì họ phải cho mượn. Cái thứ hai là nhiều khi mà cái số tiền nó quá lớn đi, họ sẽ bắt mình phải mua bảo hiểm, để bảo hiểm nhân thọ đó, để lỡ một cái chuyện gì thì có thể có tiền trả lại cho họ. Còn cái thứ ba đó là khi mà mượn tiền là họ phải tính tiền lời, có nghĩa là phải ít nhất là 8% hoặc là 10% thì họ phải cho mượn, còn không là họ không đồng ý. Thì đó là cái lối về mượn tiền đối với người Việt của mình là nếu mà mình giàu có thì tại sao anh em của mình, gia đình của mình đang kẹt thì mình không, thì mình cho mượn đi, trong thời gian đó mình tính lãi làm gì, giống như mình đã giúp đỡ cho gia đình đi. Cái lối sống đó là cái lối suy nghĩ đó không đúng với người Tây. Thì người ta sẽ rất là thận trọng khi mà cho mượn tiền, tại vì họ nói là cái số tiền của họ đó là có thể dùng để đầu tư. Đúng vậy, tiền của người Tây là không bao giờ để nhiều trong tài khoản mà checking đa số là để trong tài khoản đầu tư, cho nên họ không bao giờ có tiền mặt trong người hết trơn hay là có nhiều tiền mặt trong ngân hàng hết trơn Đa số là cái tiền của họ là ở trong cái tài khoản hưu trí, trong cái tài khoản đầu tư về chứng khoán, về tiền điện tử, về tiền đủ loại hết trơn về bảo hiểm mà lâu dài đó có thể lấy tiền ra được đó, và những cái đầu tư khác, chia đều ra nhiều thành phần để đầu tư, chứ họ không có giữ lại tiền mặt trong người nhiều đâu. Họ chỉ giữ lại đủ để trả hàng tháng tiền điện, tiền này tiền kia, tiền điện, tiền nước, tiền này tiền kia thôi, tiền chi phí hàng tháng thôi, chứ còn hoặc là 1-2 tháng lỡ mà có chuyện gì quan trọng thì có 1-2 tháng đó thôi, chứ còn họ không bỏ nhiều tiền ở trong ngân hàng đâu. Đó là cái lý do mà khi mà họ cho mình mượn tiền đó, họ phải lấy tiền ra từ những cái khoản khác, giống như họ phải bán cổ phiếu hoặc là bán tiền điện tử đi thì họ mới có để cho mình mượn. Cho nên cái số tiền đó trong cái lúc đó là họ không có tiền lãi, không có nhận được tiền lãi, cho nên nếu mà họ cho mình mượn tiền là mình phải trả tiền lãi cho họ. Và nói mượn thì nhiều khi họ cũng phiền phức, nói là 8-10% tiền lãi thì cũng không có nhiều, cho nên họ cũng không muốn phiền phức. Nhưng mà là tại vì vợ của mình lên tiếng kêu là cho gia đình vợ mượn, cho nên họ mới đồng ý thôi, chứ còn ngoài ra là cái tiền lãi từng đó họ cũng không có nghĩ là nhiều. Và những cái quy luật là như vậy, nếu mà không có đồng thuận về cái hợp đồng như vậy thì họ sẽ không cho mượn.
Cái mục thứ ba là về tài sản. Thì tài sản đó là khi mà họ qua đời đó, là thường thường đó là họ chỉ để lại cho người thân. Người thân có nghĩa là vợ của mình với con của mình thôi. Và nếu á, người ta cũng rất là cặn kẽ, nhiều khi vợ con đó, người ta để một phần nào đó, còn một phần nữa là người ta bỏ cho từ thiện. Cái đó là chuyện bình thường. Người ta rất là quý, coi trọng cái từ thiện ha. Còn nhiều người đó là người ta thấy trong gia đình của mình mà khá giả rồi đó, người ta không có để lại cho gia đình nữa, người ta cho từ thiện luôn, chứ không có phải giống như Việt Nam mình đó là trời ơi, nếu mà mình giàu có mình để lại cho, nếu mà không có vợ con thì là anh chị em ở trong nhà hoặc là cháu chắc. Họ không có để lại như vậy đâu ha. Trừ khi nào mà người nào mà họ thích lắm á, hoặc là thân thuộc lắm á, thì nhiều khi người ta đã để lại một số cho mình thôi, chứ còn nói là để lại cho người thân thì cái đó là hơi khó. Cái thứ tư là chi phí hàng ngày rất là tiết kiệm cho chính mình. Có nghĩa là đi mua cái gì hay là muốn làm cái gì đó cũng phải tính toán rất là kỹ càng. Giống như là mình đi mua đồ ăn chẳng hạn, giống như là Nancy thích cái gì đó, vô cái hàng hóa mà thích cái món gì đó là mình Nancy mua thôi, chứ nhiều khi cũng không có nhìn giá cả gì hết. Giống như là miếng thịt bò đi đó, cái miếng thịt bò này hả, Nancy thích là Nancy mua thôi, chứ nên không có coi giá hoặc là đắt đỏ bao nhiêu, muốn ăn là ăn thôi. Còn đối với họ đó là họ sẽ so sánh cái giá của cái tiệm này nó bán mắc hơn tiệm kia, thì sẽ qua bên tiệm kia, hoặc là thấy là thôi thịt bò mắc quá, ăn thịt gà đi. Ăn thịt gà đi cho nó đỡ tốn tiền. Cho nên những cái giai cấp á, mà nếu mà càng giàu á mà biết tính toán là họ càng tiết kiệm. Họ tiết kiệm cho chính bản thân của họ nha, nhưng mà họ có rất là nhiều tài sản sau này mà để lại cho gia đình á, thì họ có rất là nhiều tài sản. Họ nói là đối với họ sống vừa phải thôi, chứ không có cần phải sang trọng, không có cần phải sĩ diện. Nếu mà mình thích đó, thì mình có thể mình làm được, nhưng mà đối với lại cái tương đương, có nghĩa là cái luật tương đương á, nếu mà thịt bò mắc quá thì mình có thể mình ăn thịt heo hay là thịt gà. Còn nếu mà cái áo mà hiệu nó đắt quá thì mình có thể dùng cái hiệu bình thường, đâu có cần phải đua đòi, đâu có cần phải sang trọng nở mày nở mặt gì đâu. Cho nên họ không có cái sĩ diện nhiều, giống như là người Á Đông của mình. Đối với lại có một số thành phần thì mình không nói, nhưng mà đa số là như vậy, người ta không có sĩ diện. Giống như là bạn đi ra ngoài shopping mall, ngoài chỗ đi mua sắm đó, nhìn ai cũng giống như ai à, không có phân biệt nhiều về cái mình đâu có biết là cái người đó là triệu phú hay tỷ phú đâu, người ta đi rất là bình thường. Nếu mà vô trong quán cà phê thì cũng giống nhau thôi, đâu có biết là cái anh này là rất là triệu phú. Không, người ta không có phân biệt như vậy. Còn đối với Việt Nam mình nếu mà mình có rất là nhiều tiền là đi ra ngoài đường đeo đầy vàng vòng hay là hột xoàn hay là cái gì đó để cho mình sáng nó tỏa sáng đó, thì người ta sẽ biết cái cô này có rất là nhiều tiền. Ở bên đây cái đó rất là bình thường, không có chú tâm về cái đó nhiều, cho nên giàu nghèo gì cũng không có phân biệt được. Cái thứ năm mà Nancy thấy là nó hơi khác biệt giữa người Việt với người Tây của mình là cái từ thiện ha. Là từ thiện là họ, nếu mà họ đã chú trọng vô nhà thờ hay là chùa hay gì đó, thì là mỗi hàng tháng họ trích ra một phần nào đó, và cái số tiền đó sẽ chuyển thẳng vô trong nhà thờ hay là thẳng vô trong chùa luôn, chứ không có phải đợi là bỏ khi nào mình thích. Cho nên cái đó là cũng là một cái tốt đối với người Việt của mình á, thì mình không có chủ động nhiều. Có nghĩa là khi nào mình cảm thấy thoải mái, cảm thấy thích thì mình cho, còn nếu mà họ không thấy thoải mái thì mình không có cho. Còn đối với họ đó là không cần biết thích hay không trong cái khoản đó, người ta đã quyết định
rồi thì hàng tháng đó là cái tiền nó chuyển thẳng từ cái tiền lương của họ là vô thẳng luôn cái quỹ của nhà thờ hay là quỹ của từ thiện nào đó. Cho nên cái đó là cũng là một cái mà mình nên học. Vì những người mà sống ở bên Mỹ này lâu rồi đó thì mình cũng theo cái tính cách như vậy luôn. Nhưng mà đối với người Việt thì mới qua hay là không có hiểu về cái quan niệm sống ở bên đây á, thì họ sẽ bỡ ngỡ hơn chút đỉnh. Còn về quà cáp cho phụ nữ thì nói chung là họ cũng rất là lãng mạn, mua sắm rồi quà cáp cho phụ nữ rất là nhiều khi mà mới quen. Và nhiều khi nếu mà ta lãng mạn thì ta mua hoài à không có cần phải biết ngày lễ ngày gì, thế người ta thích là người ta mua thôi. Còn nhiều khi sống chung với nhau lâu rồi thì họ cũng có những cái biểu tượng như vậy. Họ đi thấy cái gì mà họ thích á, mà họ thấy là vợ của mình thích á, thì họ sẽ mua mang về để tặng cho vợ của mình. Còn về họ rất là thích đi ra ngoài ăn, là cũng tùy theo ha. Lúc mà còn trẻ đó họ rất là thích đi ra ngoài ăn, nhưng mà lúc mà về đứng tuổi rồi đó là họ sẽ tự nấu ăn ở trong nhà. Mà những cái đồ ăn họ nấu á, là rất là bình thường, có nghĩa là họ ăn giống như là rau luộc, rồi rau có nghĩa là bỏ mấy cái loại rau chung với nhau, xong rồi cái bỏ lên trên cái oven, bỏ rồi cái nướng lên, rồi miếng thịt vậy đó. Giống như là thịt mà mình thịt nướng á, không có cầu kỳ, đồ ăn không có cầu kỳ giống như là người Việt của mình. Ăn nhiều khi đói bụng á, thì ăn cái sandwich cũng được, có nghĩa là cái bánh mì kẹp á, kẹp trứng hay là kẹp salad hay là kẹp ở đó ăn rồi, hay là nướng miếng thịt lên là ăn rồi, chứ không có cần phải cầu kỳ giống như là làm bún, làm đồ ăn giống như người Việt của mình. Và nhiều người Tây người ta thích ăn nước mắm, với lại ăn mắm được thì những cái món ăn mà có những cái gia vị đó thì họ ăn, họ thích là thích. Nhưng mà nhiều người Tây không biết ăn, cho nên họ rất là, có nghĩa là rất là lựa chọn những cái món ăn mà họ hợp thôi. Có nghĩa là nhiều khi cũng bực mình đi mình dắt về gia đình của mình ha, về gia đình của mình thì gia đình của người Á Đông thường là rất là nhiều đồ ăn khác nhau, mà họ chỉ có chăm chú vô ăn cái món nào đó họ thích, có nghĩa là dễ ăn cho họ thôi. Rồi lúc mà nói chuyện thì cũng hơi khó chịu, là tại vì đa số là người Á Đông của mình lúc gặp mặt nhau là nói chuyện sùng hết, nói chuyện về tiếng Việt nhiều, cho nên đối với họ cũng hơi là một cái chướng ngại, là họ không có hiểu cái tiếng của mình, cho nên họ cũng tủi thân. Và nhiều khi như vậy á, làm cho cái mất cái hòa khí đó, hai bên không có nói chuyện được với nhau, và một bên thì cứ ngồi đó không hiểu gì hết cho nên chán, còn một bên kia thì nói là người này không có hòa nhập được cho nên cũng chán. Nên nhiều khi mà lâu gặp một lần thì được, chứ còn nếu mà có giống như là gặp hoài như vậy thì cái trường hợp đó làm cho người Tây cũng rất là chán. Quà cáp, nói về quà cáp nha, trời ơi, quà cáp đó là đúng. Nếu mà mình mời họ đi ăn tiệc cưới chẳng hạn, bạn biết là bên tiệc cưới bên đây đó là tầm người bạn biết là cho quà cáp ở bên đây đó là người Tây với người Việt của mình hoàn toàn khác nhau. Thì nếu mà mình đi mình ở người Việt của mình mà mời người Tây đi ăn ha, đi ăn đám tiệc cưới, thì họ sẽ mua một món quà nào đó, mà cái món quà đó là chủ yếu là dưới $100 thôi, chứ không có nhiều lắm đâu. Giống như là món quà giống như cái dĩa hay là cái nồi hay là một bộ dao kéo gì đó là họ sẽ mang đi. Thường người ta cũng tặng quà cáp nhiều, chứ người ta không có tặng tiền ở trong tiền lì xì giống như mình ha. Thì nói nhiều khi đó là mời tiệc cưới. Tại sao mà tiệc cưới ở bên Mỹ này á là người ta mời rất là ít, là vì cái lý do đó là cái tiền mà người ta bỏ ra rất là nhiều, mà khi mà nhận lại thì không bao nhiêu, cho nên người ta chỉ có mời người thân thuộc
thân quen quyến thuộc thôi, chứ người ta không có mời bạn bè nhiều, là lý do như vậy. Mỗi lần mà làm tiệc cưới đó, mỗi một phần ăn như vậy đó, nếu mà ở nhà hàng sang trọng là ít nhất là phải $350 một người. Mà bạn nghĩ thử coi, mình bỏ $350 ra để cho một món ăn thịnh soạn như vậy, mà họ chỉ có mang một cái món quà đi chỉ giá dưới $100, thì dĩ nhiên là mình lỗ rồi. Nếu mà tính toán giống như người Á Đông của mình đó, là mình bị lỗ. Cho nên người ta không có mời nhiều đâu, người ta chỉ mời một phần những người rất là thân thuộc ở trong gia đình thôi. Thì người ta nghĩ là mấy người trong gia đình là phải bắt buộc mời, chứ còn không có mời bạn bè nhiều ha. Thì cho nên thì các bạn thấy đó, là đa số là đám cưới ở bên Mỹ á, rất là ít người. Cảm ơn các bạn đã đón xem. Nếu thấy hay thì hãy đăng ký kênh của Nancy nhé, và cho Nancy một like. Còn nếu không, chịu like cũng được. Cảm ơn nhiều. See you. Bye bye.